Bạn có thể có nhiều căn nhà, nhưng chỉ có một tổ ấm. Hãy chọn cho mình một tổ ấm lý tưởng. Imperia Garden, khu căn hộ cao cấp và an ninh khép kín, với hệ thống dịch vụ tiện ích và giá trị gia tăng hoàn hảo, nơi mỗi sở thích được trân trọng, nơi vẻ bình yên lãng mạn hài hòa với thiên nhiên, nơi trải nghiệm từng phút giây hạnh phúc. Imperia Garden, vườn trong phố.